Chắc ông ngại em. Chết mẹ rồi, rất rất đây rồi. Em anh tổn thương nha. Anh Cao trong khi em là người ngỏ lời luôn, em hỏi là anh ơi anh rượu em không? Ông nói không em. Phủ luôn á. Tổn thương nữa trời, sướng thế một tổ mà tổn thương. Em bị tổn thương. Để nói ông kia kìa. Nhỏ. Em quét em gì quét mạng dạ giùm con cô anh rồi mà anh còn từ chối em. Chạy xì, bắt đầu anh khoái em rồi đó. Dạ. Có người nè. Em ấy vô game rồi hả? Đợi xíu. Anh bắt đầu khoái cái cách nói chuyện của em rồi đó. Em sợ nói chuyện vui duyên quá em bị ban Discord luôn á. Yếu rồi. Ôi. Ủa hồi nãy em thấy anh Cao chơi bên kia mà. Ôi thanh niên này bắn gắt thế. Ừ, anh về nè. Anh sorry. Lo nhiều chuyện quá, về không kịp. Cái thằng kia đi bụi rồi. Yeah, I see that. I saw that. I seen that. I Ai. watched that. I look Anh lúc gì đây bây giờ trời. look Em muốn nhìn chỗ nào? that. I witnessed that. I feel that. Are you feeling good? Riết cái My này God. khùng luôn. Are you feeling good? Hello. Dắt ba luôn, thank you. Tại sao em chơi với toàn người ở Mỹ nhưng mà em chẳng biết một tí tiếng Anh nào? Ủa tại em không nói tiếng Đó Mỹ? không phải lỗi do em, đó là lỗi do anh. Em phải nói tiếng Mỹ đi, tụi anh trả lời tiếng Mỹ cho em nghe. Ý là em bảo là tại sao em chơi bọn anh mà em không biết tiếng Anh. Wow. Ừ thì em phải nói tiếng Anh đi thì tụi anh nói với em mới biết được chứ. Em nói toàn tiếng Việt không? Thôi đủ á. Em phải nói chứ. Đủ. Rất kỹ để. Em cứ dùng ứng lịch for today của em cũng được nữa. Em cứ nói đi, tụi anh hiểu. Hiểu sao hiểu được? Trời, tiếng Anh của em đẳng cấp khác anh rồi, ghê à. Hấp dẫn. Em nói là không có ai hiểu được đâu. Đẳng cấp chèo búa hả? Không, tiếng Anh của em đẳng cấp cao, không ai hiểu luôn. Bản thân em nói còn chưa hiểu nữa sao ai hiểu. Thì đó. Mày thường nói tiếng Anh nhưng người ngoại quốc nói tiếng Việt kìa đó. Còn dở hơn nữa. Game vừa rồi được top 1 không mấy anh hai? Được em. Nhận được. Game dễ mà em. Giết Ê, gì anh mới đâu kêu. 3 kill. Bên đây nó nghèo quá. Tụi nó núp trong nhà. Top không 3 à. ai lộn cái gì? Rồi sao anh biết bọn em có trong game? Giáp ba Thấy thấy anh Khao bắn thằng nào á, gục nào. À, trời sao anh không thấy cái pha cân 4 của em vậy? Ta chết rồi sao ta thấy? Finally kill. Không, pha cân 4 của em là cái pha đầu mà, pha ở chỗ ruin chạy qua mà. Còn ông này vẫn cái lúc mà mình chạy qua cầu ở vừa rồi á là ông vẫn bắn được mà. Ông giết ai á? Lúc đầu thì chưa thấy, lúc đầu thì chưa có thấy, lúc sau thấy anh Khao tiếng uống. Có Mình coi Đó cũng là lần cuối cùng anh có thể thấy bọn em đó. chỗ em chấm có giáp ba. Thơm bắn nha. Sao là nó tạt cho chết luôn. Có đường 14 nè. Lấy không Đâu thương. rồi. Có rồi. Ai lấy nữa không? Đường 14. Có rồi em ơi. Làm bê. Có đây. Giữ đi em. Giữ làm của hồi môn. Bê. Gì? Lấy hả? Giữ làm của hồi môn đi. Như cờ bê. Lấy. Có luôn rồi. More than you know. Gì vậy? Quá. Chỗ em chấm anh Khoa. Chỗ em chấm có giáp ba. Anh có giáp ba rồi, More than you know. Mấy bạn ơi, qua đây backup nè mấy bạn ơi. Love me more than you know. Đâu ra chạy mút tới đó ghê vậy? Đang nghe bài More than you know. Thì đang bắn bất xuyên mà cũng nghe nhạc được nữa hả? Pro nó khác hiểu không? Nghe chưa? Em phải biết là cái là 6k nó khác đúng không? Mình mới có 5k nó phải khác. Đúng không?
5K phải ngồi nghe thấy mẹ luôn mới còn không biết nó đâu nữa. 6K nó còn bật nhạc nó nghe nữa. Kiểu như là lỗ tai này nó ra lỗ tai kia luôn vậy. YouTube hô chế độ phát lại hả? Có chứ. Có. Phải lưu vô. Chỗ nào vậy? Em phải add Eo. nó vô. Add như favorite. Add vô favorite. Thích Rồi, đúng không? Like là vô đúng không? Ừ, em coi em Không. add vô cái Like. xem Kênh lấy của, nữa. kênh của tôi, từ từ. Video đã thích. Đúng Thích không? thì coi lại á. Rồi sao nữa? Save nó vô, save it for Save later, vô. giúp nó coi lại. Save vô playlist gì đó. Nó có playlist á, em xây với cái playlist em thôi, hoặc là em xây em click like nó cũng tự ấy mà. Em like thì nó tự vô, tự vô á. Ừ, em vô em like em tự like Ý của là em luôn. Em chưa biết cái chỗ nào để lặp lại. Em vô cái Bây giờ em sẽ nghe nhạc bắn súng. nó có cái phần like video mà, em vô cái phần like video là em thấy lại những cái gì em đã like. Đúng rồi, em vô cái phần gọi là những cái bài hát em đã thích rồi, nhưng mà em không thấy cái chỗ đoạn lặp lại. Vô ăn ở thôi. Có ai Ủa vậy cần là chip không ai phát? lấy compare phải không? Em cần Ok, này Em cần cốt. Ồ, cuối cùng mấy bạn đã qua đây rồi, thấy mừng quá. Nãy giờ trốn như một con chó. có người hả? Không, nghe tiếng quán. Hai tình yêu kia dắt nhau vô rừng phịch sau kìa, con nó sai dã man luôn kìa. Nó đi chịch dạo ông ơi. Kệ nó đi. Thường em bớt đi thường. Hử? Bớt đi. Kể tôi nghe Ủa nhạc. vậy à? Không ai Feeling lấy the được một music. phải không? Feeling Không. music. Đó, ông thấy không? Hai tụi nó chơi game, nó có trong Discord mà nó còn gọi FaceTime với nhau nữa, không thấy không? Dã man thiệt. Bây giờ nó mới nghe nhạc nó biết có nghe nhạc nó. Bootcamp kìa qua Khảo ơi. Đó, bây giờ mình cầm cái Call cúp. me cow, not cap. What? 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 Well. Do you understand? No. Yes, madam. I do. Yes, madam, I do. Ai lấy compare đúng không? Me no. Bố là tất cả, trời ơi, bố là tất cả luôn à. CMNE. Có kìa trên đầu chơi. Mày có chết không? Trời ơi hụt. Nhà ba lầu bên kia. Tụi nó qua nhà ba lầu hết rồi. No. Mu đứng đây nhà hồi nó bị xúc sau lưng nữa. More than you know là gì? Nhiều hơn những gì bạn biết hả? Bây giờ anh mới hỏi là you love me more than you know. More than I know chứ. You love me more than I know, or I love you As more than you long don't as know. you love me. Gì vậy? As long as you love me. Đầu man nhức đầu quá. Nói gì vậy? Nói không vô câu nào với câu nào. As long as you love me. Thì đúng rồi mà. Ủa chứ em nói sai hả? Em không nói sai mà em nói quá chật luôn. Ủa sao từ nào vậy? Nó vẫn còn cái nhà ba lầu luôn ông ơi. Đúng rồi, nhà ba lầu luôn á, nó đang đó ở trong đó. Làm gì nuốt nhau đó hay sao? Giết đó. 3 thằng trong trọng á, chắc nó thi nhau rút trụ nè. Ủa bắn gì vậy, bắn ca hả? Bắn ca đòn cốp 2 nè. Tôi bắn đứa bay chưa? Gì cấp 2 á. Compare nè. Ca mà bắn. Vãi. Đâu ai có chiếc bát cho em chiếc bát đi. Nè. Nãy đưa cho con thương. Bố là tất cả. Nãy đưa cho con thương 2 cái mà. Bố là tất Qua kho 2 kìa, kho 2 kìa. Nó mới qua kho 2 á. Thẳng luôn hả? Ừ. Đi. Yo. Vô Let's luôn go. đi, chơi luôn. Let's go. Qua kho 2 rồi đó. Đứng tỉa hoài xong rồi đợi bọn nó tới, bọn nó xì ở đằng sau đít. Bố nàng Xong với xe tăng. Endgame Avenger. Cái thương này khùng thiệt. Nó nghe nhạc nó lên á. I'm so high. Ừ. Kill this So good. love. Let's kiss this lust. Let's go Thấy rồi, bitches. thấy rồi.
Thấy rồi thì nói vị trí đi. Nó vô kho gần á, vô kho gần mình rồi đó. Ôi hay. Nghe tiếng chân rồi đấy nha. Trời ơi. Còn thằng nữa. Má mình đắng mình nhấp nó mới lót cái đầu Trời ra. ơi, mình yếu gì mà yếu. Mất rồi. Chích bát nè, chích bát nè. Úi xủ, úi xủ, úi xủ. Cái này có ca này ăn luôn. Có cấp 4 rồi. Cấp 6 nè. Ui hấp dẫn. Ao. Ao. Ao, ao, ao. Nè trả cấp, trả cấp đó ông nè. Đó, lời chưa, lời chưa, lời chưa. Đó, hợp lý á. Đó mới gọi là tình bạn nè. Trả luôn mấy viên đạn vàng được không? Nè nè nè, đó đó đó, lời chưa, lời chưa. Let's kill this love. Thực ra tôi lấy lại thôi chứ có gì đâu. Nó bắn đầu người ta. Nó bắn ở trên núi á, hướng N á. Nó cũng vô bo giống mình à. Nó bên trái mình á. Let's kill this love. Khu nhà bên. Vô có nhà rồi. Khu nhà á. Trời ơi, mình đang qua đường mà bắn mình là chết mình rồi. Nó bắn anh mà em. 2 viên, Bắn em rồi. 3 viên. Đâu rồi? Nó bắn anh tụt cái áp luôn nè. Bây giờ má lì. Mấy này lì cho ta, không lẽ giờ mình tới mình xúc nó luôn. Chờ Xúc mình nó em anh nhanh lên nè. ơi. Chơi nó em cũng chơi đó nè. Bên trái á, bên trái. Chứ không phải khu nhà đâu. Yeah, I'm gonna break you. I'm gonna hit you. I'm gonna thịt you. I'm gonna thịt you. Trời vô virus gì trời. Oh my god. Rồi, má đang nói tụi đẹp. Rồi Bye. có chết không, có chết không. Má đầu. Em ơi, em đứng trước súng anh. Đâu, nhà đâu? Mày cao giờ quay lại một người kế bên cái nữa headshot rồi. Perfect. Chắc chạy quá. Game luôn. Chạy gì em, chơi em. Chạy gì, chết bỏ em. Trên đồi á nha, trên đồi hướng bên tay phải á. Ừ, nó xuống rồi. Anh Cao, Ơi, sao một giờ vẫn còn đợi đón vậy anh Cao? trời nắng em. Nhà nó nắng. Trong nhà em ơi. Sau lưng nhà em ơi. Cái thằng mù. Mày bơm máu được chứ bố. Còn cái thằng Bùi nào ngoài này nó bắn tôi nè. Đúng rồi đó. Ra đây ra đây bạn ơi. Trời tôi không nghèo anh ơi. Esito Labi á. Không ngờ nó đứng ở cây đó ta. Tưởng cây kia. Labi. Trời đất luôn em. Nó mới đi qua kìa. Ôi da. Mạnh dạng lên em. Đó, cái cục đá nằm rồi kìa. Dù nó đéo chạy bo đâu, nó chơi mình á. Nó chơi với mình luôn mà. Cục đá đứng em ơi. Trời ơi, hấp dẫn. Ui. Chết luôn. Trời ơi. Thấy chưa, thấy một quyết định nào, quyết định sai lầm thấy không?
Chơi nó luôn, chơi nó luôn, hai thanh niên chơi nó luôn, chơi nó luôn. Nó khều hoài khó chịu quá. Đi ngang nó khều nhẹ cái đầu một cái. Mình nó không có muốn làm người ác rồi mình nó cứ khều khều hoài làm chi. Xong mà nó tặng nhẹ cho một trái lựu đạn. Nhân luôn. Victim. Nhưng mà nói thiệt chứ cái game này mà mình cứ gặp nó bắn cái mình bỏ mình chạy nó kỳ quá hiểu không? Dù gì mình cũng mang một Giật kê. Anh giật kê. Ừ. Gắt không? Gì cả? Gắt không? Em Gắt. gắt không? Gác. À, Nó lại gắt vãi luôn. Dạ. Bây giờ em nói Anh gì chơi anh? không? Giờ em Hay nói gì anh anh cũng nói. chơi với bển. Anh đang chơi bển mà. Em đi ngủ Anh hả? đừng hối hận nha. Anh đi ngủ hả? Không, anh chỉ muốn nói với anh đừng hối hận thôi. Không. Em bắn em bắn anh được thì anh cũng phải bắn em được. Mặc dù anh có thể miss một băng đạn. Ừ, từ Không. từ. Nhưng anh cũng sẽ ruột em bắn cho bằng được. Từ. Nó bơm máu trên đầu rồi. Anh bắn không hay là anh quen? Bắn chứ, mới lên tới Cần Thơ. Ơi. Nhìn không lầm thì 3 thằng. Đợi một xíu. Cứ từ từ. Clear hết rồi tính. Ui, gì? Ở đây nó còn thằng bạn nữa. Ủa nhảy đâu? Nhảy cà ve hả? cà ve quái luôn vô nhìn cà ve với cà ve. Tôi thấy cái lỗ. Thấy không? Ôi thấy cái lỗ rồi tôi mê rồi. Nhảy chấm cái lỗ mà mình mê. Chết này rồi, nhảy bị hụt giò rồi. Không sao không biết rồi. Lại Níu clear sao chán vậy. Trời ơi. Hụt giò rồi. Má trống trơn. Trời ơi, xung quanh không có ai luôn má ơi. Ơi, đảo ra ngoài luôn. Thôi mình đi ra ngoài luôn. Chúc hai bạn âu yếm vui vẻ. Hai bạn Hai bạn cứ thông thả nhé. thông thả từ từ mà làm việc nha, mình không muốn nghe những gì xúc động ra đâu nhá. Có bất kỳ nè. Chó này nè, chó này nè. Trời ơi. Bắn hai bạn kia chơi nè. Mới gớt xuống rồi cái ca luôn. Ở nhiều khi bực lắm anh. Nó đang xuống đạn điểm đóng nhiều người xuống lụm cái ca. Mà ngay cái thời điểm cái ca nó yếu như cái gì á. Nó đưa tôi M24 tôi còn dám bắn. Cây giờ mà thời điểm nóng gớt xuống là một phát là banh đó. Oh my. Hai đứa trên kia im lặng quá ta. Nó đang ấy mà đang khoai tham á. Giờ nó nói xấu mình đâu biết đâu. Gì vậy trời. Kiểu như ui nhìn hai thằng già đi lút kìa. Vậy đó. Chắc luôn. Thật là buồn. Chắc nó nói xấu tụi mình gì. Chứ gì nữa. Nói má hàng già này mà chơi game hàng nít. Kiểu ui hai thằng già cầm ca bắn mít. Tao nát.
Hai đã nói mình nói xấu hai ổng. Ủa, nó giật quá. Barrel giật lắm. Ê, có barrel hả? Đổi không? Đổi không? Ừ? Bắn barrel hả? Ông bắn barrel hả? Không. Ấy, vậy đổi tới barrel đi. Đây, qua đây. Đổi gì vậy, 14 hả? AK. Trước bắn được barrel, giờ hết bắn được rồi. Barrel tôi sắp level 50 rồi. Ý, có cái flare gun luôn. Có dư băng đạn xịn nha mấy đứa. Hai đứa kia có băng đạn xịn không? Không anh. Không anh. Em cần. Gần đôi 14. Đấy. Nó lại thúc thích cười. Đấy, con kia nó chắc lưỡi, nó nhắc khéo. Lại khoai to chú đạt nữa kìa. Móe. Hoài vậy. Game này giờ Việt Nam chơi nhiều mà. Việt Nam không. Hai cái ba lô ba nằm đây luôn nè. Trời héo. Qua lấy. Trời đủ nãy giờ không lấy giáp luôn. Máu đây nè, nhiều lắm. Lấy qua lô. Dư hai cái băng đạn luôn. Trời Cái ơi. thằng nào bị khùng cho nó bắn lấy cái xe trời. Chắc nó không biết á. Ở đây có flare gun nè. Có nữa hả? Có này cầm tay nè. Có người đồ này luôn. Ê, có người trong rune luôn, trong thanh bang luôn á nha. For real? Thanh bang á, hướng 205 của tụi mình á, ở trên đó luôn á. Đang lướt đội nó đó. Trên nhà hả? Con người. Ở ngoài á, ở ngoài cái kho. Rồi, hiểu rồi. Ê, đó xuống trước mặt nè. Cái lồn gì thế? Only one. Only one. Yeah, one's good enough. Why khoai to you chat? Đâu ra thằng đó người ta. Thập thò. Cầm bé hả? Có. Thập thò. Này geo cho geo này geo. Em cần đuôi M4. Ui. Thập thò thẩm thục. Nghe hết pin rồi. Đây, cho đồ nè. Ôi, nhiều quá. Chích. Có gì anh? Chích bát cho lấy không? Có này cho em nè geo. Không. Come here. Có đuôi 14 không? Có luôn. Cứu. Cứu gì? Gì ạ? Đi lấy thính mình. Ôi. Cho geo này nè. Trời ơi, M4 mình level 70 rồi. Tên to chú Đạt kìa. Đây. Anh giết nhiều người, thằng nói chắc quán hay. Game nào thấy giết bao nhiêu thằng. Nhiều khi người ta bắn AFK sao em? Không, bắn cát rời mà anh. Thì đi lâu gặp AFK. Không. Có cấp 6 nha. Nhiều khi người ta bắn boss đó em. Boss nữa. Đây nói chứ lấy xe chạy. TikTok chạy ra nó đi. Chấm có cấp 6 nha. Vô bo bắn thính luôn. Cho nó hấp dẫn. Nghe bây giờ xe không? Hên xui. Hên xui. Một câu trả lời muốn vả vào mặt. Đây ạ.
Anh nghĩ em luôn biker mà không biết chạy xe hả? Biker tí thì vào viện. Dạ. Em thấy không, em nói câu nào Rồi ra là tí bị nữa thì vào viện à? Có đâu. Đi luôn chứ vào viện là mày. Mình qua biển luôn á. Mình qua đi qua vô cầu. bo luôn em, vô bo bắn thính em. Ô có xe bên phải em. Rồi nó. Đây đó. Đây đó. Đi Đây luôn đó. rồi. Mà cái xe đó cứ ù ù như kiểu là cái xe thích cái gì. Nó đi cầu lớn. Nghèo nghèo, xe thính chắc luôn. Đấy, hay lắm. Tới luôn. Ui da. Ủa? Mình nghe các bạn bảo chơi nó. Qua đây mình bắn thính mà. Hello. Xong cái là mình thấy có mình ở đây luôn. Bắn hay mà. Why? Bắn hay mà sợ gì. I don't. Why leave me alone? I don't. Why I my don't know. team? I don't know. You got 6,000k. Đừng có bắn em. Ở đây có người mới nói gì vậy? Trời. What? I'm scared. Run. Sợ không, sợ không? Qua đây Chạy, đi chạy, thương. Chạy. Chạy, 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 chạy. Trời ơi. Bốn câu kiếm lòi con mắt. Cái gì? Ở 4 hả? Nè, anh bắn súng gì? Trời, nó bơi luôn chứ, thiệt chứ. Gì ở súng cái gì à? BBC. Thôi, bye bye. Nó không. Nãy giờ Sao là bắn em? Úi dồi, úi dồi, úi dồi, úi dồi. Có sầu ai lấy không? Không. Lấy. Close. Thích. Phải tao chú đạt lại giết người. Phải tao giết chết. Trời ơi, cái trời ơi. Rồi sao thằng kia nó lăn rồi. Chú đạt bị nốc. Bị giết rồi. Phải tao giết chết. Đó. Nó hụt hết ta. Ủa, anh tưởng em KS được. Thằng khoai to này tay cũng to gớm à. Anh tưởng em KS được. Em cái được một thằng. Anh sao cái được một thằng. Anh đâu có bắn được ai đâu. Trời thằng nó bắn ghê vậy ta. À, em bị nó bắn nhở. Thì em bắn lại nó. Em bị bắn, em bị bắn. Có ai bắn Em cần băng đạn. No. Có ai bắn M24 không? Có. Có Bắn M24 đạn. có băng đạn thêm của nó nè. Có lấy cho. Có rồi, lấy luôn rồi. Right here. Cho cái Right chip lên nè. here. Ủa? Tôi bắn ca hả? Tôi tưởng ông rớt M24. Ai em lấy chị? Trời ơi, vậy kêu bắn có lên tôi lấy. Đâu, sao hết đâu em. Em cầm. Tôi tưởng ông lượm được cái ốp. No, cái đồ băng đạn thêm mà. Không sao đó, tôi kiếm rồi tôi đó. Ơi, đừng chạy nữa thương. Anh có X3 thương ngưng lại cho Đây anh. chân. Đây chân em này. Thank you very much. Nó bị ai bắn em ơi? Bên kia sông của bootcamp á. Nó đang bị ai bắn á. Ê, thấy nguyên team sau lưng luôn. What the fuck, nguyên team sau lưng. Trúng một viên rồi. Đâu á? Ngay chấm nè, nguyên team sau lưng mình luôn. Chỗ này có nè. Ngay chấm có một team nha.
Mày nhảy nè. Chắc không trúng đâu nha. Tháp ghê vậy trời. Chắc không trúng đâu nha. Thế nào vậy trời. Xấu đấy. Bên nó. Mày chưa biết à, 50-50 đó em. Chắc không trúng đâu nha. Sao bắn vào đằng sau đi anh. Sau lưng mình có team á, ngay chỗ gần gheo á. Bắn đi em kêu. Bọn nó bắn đi không? Có khi nó đã lên núi nữa rồi đó. Thôi, sao? Giỡn đó mà. Đó, tụi nó đó. Núi. Trên núi rồi, lên núi rồi. Tụi nó lên núi rồi. Có ai có 7 không? Vậy hả? Ừ. Anh có thể cho em một clip. Qua này mà còn 28 mạng. Con heo. Cho em một clip em lấy không? Anh không cho nhiều được. Em táp nhiều quá, hết đạn. Bậy này. Con này cho trong viên là bậy này. Rồi em có anh ơi. Ok. Ui. Bò này nguy hiểm quá. Bò này bên nói nhiều Hai hơn mình. mình đấy. Hay mình ra đảo về thì. Có cái đảo kìa. Ở chỗ cái nhà, cái compound trước mặt nha. Còn bên đồi bên trái rồi ta. Nãy nó trên núi á mà chắc nó chuẩn bị xuống hoặc là nó trong khu nhà này rồi. Em chạy trước mà. Hoặc là nó xuống Hà Tĩnh rồi. Có hai trường hợp đó. Coi trên núi nha mọi người. Hà Tĩnh rồi. Đâu cầu Hà Tĩnh. Thôi cho anh đi xuống gầm cầu anh chơi trước nè. Chặt từ nó phao bắn nhau. Hà Tĩnh nha. Bo này qua đâu ta má? Chắc qua kia quá à. Em nghĩ qua đây nè. Đó là em nghĩ. Thính rớt con, rớt ngay chú gheo nè. Chú gheo. Trời ơi, mới mấy tuổi đầu mà đã là chú rồi. Trong Hà Tĩnh có thêm nha. Ý, khu nhà này nè, khu nhà này nè. Sát cái bo xanh luôn. Mấy bạn Hà Tĩnh ơi, mấy bạn ra đi. Đừng nói mấy bạn bơi nhé. Trên trước mặt em. Ngoài biển. Chứ bơm đâu ra vậy? Đâu mà sao nó nhìn thấy mình hay vậy trời. Vãi thiệt. Bờ đá Hà Tĩnh kìa. Bờ đá Hà Tĩnh. Mà đã 2 team. Trời ơi, sao nó thấy được tôi trời? Cái vậy? mới mới nói. Trời, chắc tụi tao không cho mày qua đâu nha. Nhảy hộ nha, nhảy hộ. Đừng cho nó qua rồi. Ơi chết rồi. Nó xuống à.
Vừa đổi súng quăng trái lựu đạn thằng kia. Ngay dưới chân cầu em ơi. Chạy bo gheo ơi, gheo. Đằng sau có thằng nào á? Vừa đổi súng quăng trái lựu đạn cái thằng kia đẩy. Nó chạy dưới chân đây. Bắn luôn đi em, bắn luôn đi em. Thấy em luôn rồi. Ca đó em ơi. Ờ. Chạy đằng nào trời. Trên núi của em có luôn kìa nên Bọn này chết rồi. Con chó này. bơi Đừng bơi có ra đảo mò. được. Em bơi ra đảo được Giao. Này em định bơi đảo rồi mà gheo có bắn là mày không bơi á. Trời thằng kia còn chạy abo lên cầu chứ. Bơi không được rồi, thua rồi. Sao không được, khi gheo có bơi ra đây thôi. Bị bắn hả? Ta phát 4 viên rồi mà ta. Cái bò siết tục quá à. Tại sao mình còn thằng chứ? Tôi đổi trái lựu đạn tôi quăng cái thằng nóc đó, cái thằng bạn nó đẩy tới. Cây cú. Nếu mà bo đó mà mình bật dưới được tụi đó lấy được cái cầu thì ngon. Qua nó lấy được mà, tại chủ quan tưởng tụi nó còn ở trên cầu á. Đâu nãy lấy được. Lấy lộn. Lấy được. Tưởng tụi nó còn ở trên núi á, nên nóc được thằng rồi là vừa đổi trái lựu đạn là thấy thằng bồ nó tới tên gần trước mặt luôn. Đó là muộn quá rồi. Tại trên này đang rình nó bị thằng tụi kia mấy thằng trên núi nó đổ xuống bắn sau lưng nữa. Máy bắn nó xong. Ben nó sao nó có cái góc bắn rồi của tôi hay thiệt ta. Mình đứng đây mà vẫn bắn dính. Game nó win được mà dễ. Lỗi. Bắn PUBG làm sao em vô được? À vô cái Discord á hả? Ủa? Không có người ở... Chelsea ngủ quá hả? Discord em vô anh Độ ơi. Tôi ấn cái chỗ hướng dẫn ngoài à, hướng dẫn ngoài. Xíu Em nữa lên anh Độ. giường rồi anh Khao ơi, em rủ anh chơi anh không chơi. Anh có team mà em vũ sớm. Chịu rồi. Rủ anh à. Thôi mai đi. Thôi buồn lắm. Sao buồn? Ai làm gì em buồn? Anh á rủ chơi không chơi men. Bậy nha. Có chơi đàng hoàng nha. Chơi đâu thấy gì. Ừ có chơi đâu. Hồi nãy anh Quá Nhi nói là đá stream anh, nhưng mà em nói thôi đừng đá, kỳ lắm để anh chơi đi. Trời ơi, em hiền dữ. Chelsea. Chelsea thương cao vậy đâu. Ủa? Chelsea. Clear hả? Nhưng mà em thương anh hơn mà. Quá Nhi. Ở gần nhau mà cách nhau có 2 tiếng đồng hồ. Chelsea bữa nào chỉ anh chơi chat coi. Ok anh. Em nói gì? Nhưng mà anh phải chơi nhiều anh mới hiểu được. Cái đó em cũng chỉ anh được một phần à, phần còn lại anh phải chơi. Ok. Anh cũng chưa hiểu em lắm chơi chị ơi. Chắc anh cũng phải chơi em nhiều rồi. Được, anh muốn chơi em cỡ nào cũng được. Trời, anh bắt đầu khoái các suy nghĩ của em rồi đấy. Anh Cao. Ơi. Nhưng mà Quá Nhi nó Quá Nhi muốn cắn em, Quá Nhi nói Quá Nhi muốn chơi em, nhưng mà cuối cùng Quá Nhi lại muốn em là em gái mưa của Quá Nhi. Gì kỳ á? Kỳ không anh? Anh thấy kỳ không? Làm em gái mưa đâu anh làm em mưa thôi, làm gì căng. Em mưa thì người ta không có muốn. Nói gì em cảm thấy buồn với bộ đúng không anh Cao? Người ta đâu có muốn là one night standing đâu. Người ta muốn dài lâu chứ có ai muốn one night stand đâu. Có nữa hả?
Anh đi mà anh nói mấy câu đấy với mấy cô em gái mưa của anh thì em không phải em gái mưa. Nghe buồn lắm sao? Anh không hiểu không? Unbelievable shit. Gheo sấy vậy mà không chết. Nhưng mà nó headshot đôi em không hiểu luôn. Ở dưới. Em thấy 3 viên vô người luôn mà nếu chết. Ủa cả team sẽ nó mà sao mình sẽ chết chị ta? Em hên thôi. Hello? Em hên thôi. No. Em sẽ 1000 viên. Đâu đâu em gùa. Nó bị corrupt á. You know. No. Lo em câu cá được một xíu. Không hiểu sao á. Thì cú đó đề ám thiệt. Mà em nhìn từ trên xuống rồi đúng ra em phải headshot nó trước chứ. Nhiều khi cái góc của em nó vô người nó không. Cái thằng anh nó cũng chưa chết nữa kìa. What the hell? Anh ra anh kiếm nó coi. Ôi vậy là còn một đứa hả? Còn nãy nóc mà nóc thôi. Còn nữa. Hello. Hear me. Hello. Hi. Where are you? Can you tell me where you are? Hello, my friend. Hello. Trốn góc hả ta? What? Chết cha. Nó cứu lên nó bỏ đi ra ngoài biển luôn không? Cũng có thể. Thiệt mà đấy. Rồi, nó kìa, thấy nó chạy rồi kìa. Ê, bên kia kìa. Ừ. Hai thằng luôn. Thằng cục đá nữa. Chết. Hello. Chết mẹ rồi xong. Mẹ kìa luôn rồi. Rồi có phiên tiếp. Yếu. Chạy ở nhà rồi. Một thằng chạy ở nhà. Ở đâu ạ? Trong nhà dài. Thằng chạy nhà thẳng ngoài. Đó gạt luôn. Không biết nó có vô nhà dài không nha. Chắc trong nhà dài rồi. Trong nhà dài rồi. Từ từ. Tôi tưởng mấy cái góc như kìa. Vô kìa. Góc bên này à. Chạy luôn rồi. Này bắn gục đó phải không? Không. Yếu à. Hai thằng. Rồi nó chạy thẳng luôn rồi, Đây nè, cái nhà bên đây nè. Nhà bên trái mình đó. Nhà dài bên trái mình. Tới số rồi mấy thứ ơi. Nhà dài bên phải. Lên dốc rồi. Lên dốc đồi rồi, gần gheo rồi. Còn thằng nữa kìa. Ôi. Đâu á? Bò đi em. Hơn mình bắn mình dọ nó đứng lại á. Thôi thấy mẹ rồi. Không thôi là được chơi game mới rồi. Thôi là được chơi game mới rồi. Không. Ai cần cái gì không? Còn một everything. Cần băng đạn không? Không.
Gears are not everything. Cài. Khục quá. Không là không cần hay là không rồi cần? Ơi, Ủa anh bắn súng gì á? Anh bắn AK đi kêu. Ờ. Nhìn nhanh lên. Đây là em không hề biết là anh có những cái này nhá. Không hề biết luôn á. Trời ơi, những cái quan trọng nhất giữ hết rồi. sao lúc đưa súng không tháo ra? Em quên mất. Này còn B nè. Có flash Tháo nữa. tháo lẹ mà. Gần flash đi. Đùa em không có. Cái gì? Còn B đi. Bố phụ kiện rồi mà. Cần con B đâu. Thôi, khỏi. Bắn em. Em biết là anh sẽ không lấy mà. Nóng quá. Bật cái quạt. Không biết có bị ồn không? Có em. Coi. Bật quạt rồi đó. Có ở đây mà có. Rồi thôi, ăn dám được thôi. Dữ quá thương. Gheo lấy về mốt leo đầu gheo ngồi. Dám không? Dám không? Leo lên đầu là thế gì vậy ta? 69 đó em. Phải 69 à, phải 69. Anh không thích lắm. Em không thích Nó sao? hơi vướng. Vướng à? Em thích thay phiên. Vậy hơi vướng. Vướng thì mình quát là nó hết vướng em. Với lại em mập lắm. Vậy là chỉ có được một thế à? Ghê chứ đừng thế đó hả? Chị Chết. chỉ có nằm dưới thôi. Làm mấy người em chết bẹp lép. Sao đâu 8 mấy ký đè 4 mấy ký nhầm gì gấp đôi. Ê, Baynan bắn lên Sao nè. mà anh bảo em 8 mấy ký vậy? Oh my god. Ui em nói 200 ký nữa đi anh. Ồ vậy hả? Game 100 ký mà anh nói gì dở. Nó bắn thính đâu đây nè, gần lắm nha. Bớt đi anh ơi. 104 ký. Còn em được 40 ký. Trời ơi. Two war. Thu gì? War. Trước mặt kìa anh. Chắc bên đây nè. Anh thấy nó bắn thính á mà không biết đâu. Kìa, chỗ em chấm á. Anh nhìn lên. Ủa nó bắn gần lắm mà. Sao xa dữ vậy? Bắn gần lắm mà. Nó bắn banan mà. Bắn Baynan nè, đánh cái cục thính trên cái cục đỏ trên đầu anh nè. Em nghĩ không phải banan đâu. Bên đó anh. Anh không có súng mấy nha. Rồi thính rơi rồi mình. What? Đó. Anh thấy rồi, bên kia sông nó đang nhìn ông cố nội nó bên kia kìa. Nhìn nó khôi nổi. Vãi. Nó đang ngước lên trời đón thính kìa. Giờ sao chơi không? Anh không có súng máy nha, anh không có DMR. Chơi. Em có SKS. Có thằng không có nón nữa men mà nó núp cây men. Ở đâu vậy anh? Bên kia đòi. Bắn đi. Bắn đi. Bắn cái thằng không có súng nè. Một. Đó, hai. Rồi đá. Ui, trong nhà. What the fuck? Em tóc 2 anh Khao ơi. Ôi trong nhà kia hả? Shit, anh tưởng nhà này. Rồi xong chết luôn à. Được, cứu được mà. Trong nhà. Cứu con Gheo trước đi. Oh my god. Oh my darling. Rồi xong Trời good. ơi. Buông tay lặng im luôn. Má ơi. Có khói không? Ông nó canh vô đầu anh á mà hên là tay nó bắn khủng á. Đó. Chờ khói nổ đi rồi cứu em. Chết bây giờ chờ khói nổ đi cứu em. Buông tay lặng im. Thu anh thấy. Chỗ anh đứng thấy. Rồi đứng em đi anh đứng em.
giấc vào lúc trưa hay ban đầu. Có máu không? Cho anh máu đi. Cái thằng nó cứ alo mình hoài chứ. Ê, thuê cái gì? Giết được 2 rồi, không sao. Ủa, giết không? Giết chưa? Anh giết được 2 rồi. Em có kill rồi. Vậy là 2 team á. Thằng bên phải bắn, thằng bên trái bắn nữa. Chắc là lụm thính rồi. Sắc Hưng. Thính chưa lụm đâu anh, thính chưa lụm đâu. Sắc Vương. Mà nhiều có team khác á. Ở đâu ta? Chết rồi. Nhưng mà em không biết team kia thôi. Team kia trong khu nhà á, nãy nó bắn anh Thương á. Nhà màu nâu mà 2 tầng. Em quăng lựu đạn chết rồi. Dạ. Về một team rồi. Thằng tròn. Em với anh Khao chỉ thấy 2 thằng trên đồi thôi đúng không? Ừ. Là em tắt một rồi, anh tắt một rồi có một thằng trong nhà này sẵn. Mói. Em nghe tiếng bắn rồi. Em nghe tiếng bắn rồi mà em tưởng gheo, tại em thấy gheo bên đó mà sao để nó bắn anh em. Why? Ở trong nhà mà. Bây giờ mình qua mình lượm nó bóp đầu mà không ta? Why did you shoot nước? Hey, do you know you only got 96 bullets? Slowly. Slowly. Nghe được mỗi từ bolit. Lấy chưa? Lấy chưa anh? Rồi lấy rồi. Quên rồi, mình phải vô lấy. Ông đi bắn ông cầm 96 viên. Ơi. Tôi đâu có lụm nhiều đâu. Tại nãy cái lúc mà run á, nghe dí kia tôi bỏ luôn, tôi đi luôn á. Lúc đó không lút gì đâu. Không lút gì luôn, nó có máu phải chứ nãy phải xin gel vô máu. Anh còn máu không? Lấy máu hết chưa? Còn có một cục à, hai kia đâu có đâu. Hai kia nghèo thế bà nội luôn. Không nói em mới quăng, em mới lụm được, em lấy em cho anh 2 cục rồi. Để em đưa anh cục, còn cục nữa. Không bởi tại sát thằng trên đầu có nhưng mà em lấy có 5 cục à. Ừ. Quên ba lô 3 mà đó, sao mình không lấy hết trời. Quên mất. Sao vậy? Trong nhà có không, trong nhà tay trái không? Rồi thấy rồi. Trái kìa. Một pha bắn ngu. Sao anh không núp, anh đứng ở đó. Chủ quan. Thấy táp trúng 2 viên rồi đứng cố táp nữa. Mà nó không chết. Thấy nó phụt máu rồi, mình tưởng nó yếu, mình cố ở lại mình bắn thêm cái nữa mà chết ngược luôn. Điên rồi. Kêu xuống các em mày. Ủa, bên đây vẫn thiếu người à? Nội nhỉ? À quên, anh Độ đâu chơi được đâu, quên.
Việt tay to, sao gạt rồi em? Trời ơi, gạt chứ, trời ơi. Nhà 2 tầng hướng sao? Ủa, người bắn rồi. Nhà thấy nè, nấm lửa. Nhà này đúng ta? Đang ngấu này mà, đúng rồi, để chấm vàng. Nhà 2 tầng á. Ừ, 2 tầng có thôi. Ủa mày thường không thấy thằng đó em? Game Tối khó đi, quá. đi ngủ ngày mai. Ấy, ai ready hả? Cài lúc cái nữa. Ủa Hùng Edward. level 45 ha ha. Nguyên tối nay mà không được một cái top. Yeah. Nguyên game chưa được. Match bữa nào mình phải livestream mới được. Mới được top. Hình như ông Khoa hình như hay bắn chung với lại tụi Thanos đúng không? Tụi nào? Tại tôi thấy cái tên ông quen lắm, hình như cũng gặp nhau mấy lần rồi. Gặp ở trên cái biển á. Ừ. Nhiều lắm á, không nhớ nổi luôn. Nãy giờ mới để ý. Gặp trên cái biển á, cái biển hay bị chết nhiều nhất á. Nào mình đi trước hết á. Mắt chừng tới khi nào mình chơi game này mình đi trước mà không bị chết nữa là hay á. Già rồi, đúng không? Là để cho tụi trẻ đi trước đi, đừng đi trước nữa. Không được. Mình không thể nào mình tự show đó được. Nghe tiếng súng là ham. Kiểu như là mình gần sắp ra mình phải nín nhịn lại, nhịn. Không đẩy nữa, không. Xong cái cơn nó dịu xuống ở đầu mình đẩy tiếp. Ê, vô đây không anh em? Trời. Ủa ông có group bên kia không? Có group ông có nằm bên group bên kia tụi tôi hay chơi không? Không. Có vô đi chơi hôm nay à? Group nào nữa đâu? Có group có ba đám bạn bên kia nữa mà tụi nó đang full team mà. Ai chết trước làm cờ hó nha. Sủa gâu trước nào rồi nói nè. em. Sủa gâu trước rồi nè. Chẳng khác nào nói em. Bình Dạ, 2.000. Bình 200.000. Anh chỉ nói Có một team mà. Cho Hai gặp ba Hiếu team mà. Chicago phát. em có gieo hỗ trợ là lo này nữa chứ anh với anh Khao là phải lo. Bị lát dù anh ơi. Bay không được. Không có súng ta. Đấy. Quá khoai tao chú Đạt luôn. Bắn hay. Nó bắn rác vậy mày. Bắn hay ạ. Không có nón rồi chưa? Bên kia mày. Gặp.
Còn dưới chân mình. Dưới nó dưới rồi. Dưới chân mình luôn, cái cầu thang luôn á kìa. Yeah, mấy tiếng. Nó đâu ra nhìn nhiều có nghe không? Ê, chỗ lầu anh ơi. Chạy hả? Cái lầu cách nào nó đâu lên. Mình ở đây mà. Em nghe tiếng kẽn kẽn như hàng rào. Ngoài ngoài hiên á. Sợ mấy chuồng bắn á. Điên. Mày hả con? Solo. Không không, thằng đó phải không solo đâu. Đó là Đó, về solo. thằng cuối cùng ạ. Ủa anh đi nguyên một. Nó đi trước đây. Đi nguyên vòng luôn mà ta. Sao không thấy nó ta? Nó giết em với anh kia luôn đó. Biết rồi anh. Đào phía dưới chạy lên. Anh đi nguyên vòng luôn. Em nói sai rồi, nó giết em với giết cờ hó. Vậy. Để gheo tay to ở lại bao xô. Để đó mai trả thù nè. Rồi, cái này nè. Ok, ba. Bye ông. Bye. Bye bye. Good night. Mấy thằng mình nóc đâu rồi ta? Chạy được hả ta? Ồ, đây nè. Bị nào ké rồi. Ây da, cây à. Chấm vào đây cho nó chết trước. Ủa GTA sao rồi Nhật? Em có cái gì anh Độ mới xem nè, em chưa vô coi nữa. Cái link để vô cái server của anh em của Việt Nam á. À. Anh Độ ơi. Hả? Anh Độ có thể nào gửi cái Discord qua cho anh Khao luôn được không Độ? Ok. Vô cái hướng dẫn làm gì nãy giờ em đang bắn vậy không có vô. Vô cái hướng dẫn ngoài á, mới vô được. Nó có cái đường truyền gì đó. Có gì bắn súng gì rồi, có gì? Làm cái gì? À hướng dẫn in game á hả? Hướng dẫn ngoài hả? À. Dạ. Đưa em lại cái băng đạn mới gặp băng đạn. Đâu nhà đâu. Cô có nghề buôn cần này. Rồi đông vải cức. Đông vậy? Room mà cho nhiều người nha. Nhiều. Trời, room này có không? Room này có Semesis nữa ha. Room nào vậy? Zombie TV hả? Có hết. Có Discord của anh em Chí, em Gaming nè. Không, cái Discord đó tên gì á? Why So Easy cũng có mà. Anh em Chí Cốt. Quen ta. Discord anh em Chí Cốt. Đăng ký Discord chơi GTA mà. Đúng rồi. Đăng ký cái rốt à thì được vào. Bọn nào cũng được.
Đăng ký cái gì? Cái rô á hả? Cái lúa đó. Ừ, đúng rồi, cái lúa. Đăng ký thì sao? Không rõ nữa. Đâu có vô cái này đâu, đâu có vô mấy cái này đâu, em chỉ offline mà, offline gặp đứa nào thì em bật mic thôi mà. Ở ngoài này có người lút rồi nhá. Mình đá chìm nè. Các bạn chạy vô luôn nè. Hướng em. Em làm bắn nó hả? Dừng xe à? Nghe tiếng dừng xe à? Sao chậm núi hay đâu em? Ôi trên này. Mấy thằng vậy? Một thằng yếu rồi, em bắn nó yếu luôn rồi á. Hết hồn. Ô, Éo cháy khói. bên này có người, bên này có team. Nó kêu con bạn nó ở cái gốc cây đánh chắn. Ở đây này. Rồi thấy rồi. 2 thằng. Lũ mẹ đéo gạt mày mà gạt tao không có lạ. Biết mấy vậy? Nhảy. Rồi đứng game rồi. Rồi. 7. Trời, đã lẽ mình 54 chứ. Trời đủ. Do you TV. Cái này KDA cao vậy trời. 5 chấm không à. Sợ thiệt. Mình thấy 2 chấm là mình đã thấy bắn hay lắm rồi. Này là 5 chấm. Khiếp. 5 chấm là game nào nó cũng trên 5 game 5. Đúng rồi đó. Ôi dạ dạ. Nhưng mà em thấy tầm 2 chấm là đã thấy bắn hay rồi. Kinh. Chấm. Sợ. Ủa, PUBG update hả? Cái Cyber C bắn kinh lắm. cái small Mấy pack. đứa trong top. Mấy đứa trong top toàn Cyber C không. PUBG, PCNA. Còn ai chơi không ta? Không biết không? Gì? Thịnh Hoa hả? Sao làm biến chơi ở vậy ta? Hết giấy nghỉ anh. Ừ. Em vậy. Me too. Dán nghỉ đi. Biến chơi quá. Mẹ nhảy cái kẹt luôn rồi.
Ủa Gale em có coi cái phim Game of Thrones không Gale? Có anh, em đang đợi cho nó ra hết rồi em coi. Ủa nghe nói nó mới ra ở phần gì kìa? Last Phần cuối episode kìa, ở phần cuối á. Season 7. Cái phim nó hay không? Mấy F cũng hay anh, nói chung coi cũng ok. Giờ nếu mà anh coi anh cần phải coi lại từ đầu không? Phải. Bỏ đi anh. Coi lại từ đầu mới hay. Thường em coi là ở đâu? Giờ anh coi vô là không hiểu gì luôn á. Thứ nhất là phần cuối nè, em nghe nói gì mà coi khó hiểu lắm. Em coi web nào vậy? Coi thằng kia em lum la. Hả? Em coi web nào vậy? Ôi trời ơi. Netflix giờ như lên 13 đồng rồi phải không? Em cũng biết nữa, em xài free mà. Của anh kia. Em đóng em coi ké à. À. Hồi xưa anh có xài. Hồi xưa anh xài lúc mà nó có 10 đồng á. 9 đồng 99 à. Hình như cái Hulu gì đó nghe nó cũng rẻ. Hulu nhưng mà nó ít phim hơn. Nó ít phim hơn Netflix. Không thì anh lên mạng bấm thiếu chai. YouTube chắc không có đâu hả? Yeah, YouTube không có đâu. Hồi xưa anh coi là lúc nó có 9 đồng 99 à. Xong cái nó lên 10 đồng 99, cái anh không coi nữa. Anh dẹp luôn. Giờ chắc 11 12 đồng. Trên đó cũng có nhiều phim hay lắm chứ bộ. Bạn em nó có cái phim mà hai thằng này một thằng anh hay thằng em gì đó là có cái chức năng nhìn được ma quỷ á. Nhưng mà cái thằng mà nhìn được á thì không có vỏ gì đó, bọn kia có rồi. À. Cái xong tụi nó đi phá ma quỷ. Kiểu thầy Pháp. Mà cái Netflix Việt Nam mình không coi được em. Vậy hả? Ừ. Hồi xưa anh mua để cho có gì vợ anh vô anh coi á, mà vợ anh vô đâu được đâu. Hồi đó em coi cái phim Lost Island đó. Nó hay vãi. Hồi đó em coi phim nhiều lắm, hồi đó tối nào cũng coi tới 3-4 giờ sáng. Giờ em 1 team 2 team. Em vô duyên quá à. Duyên quá à. Thế bây giờ cứu em anh Khao ơi, cứu em. Bốn. Rớt xuống rồi. Bình tĩnh bắn. Có súng. Nơi có AK này. Ở đây nè, đây có súng rồi. Còn em canh cầu thang cho. Dưới chân mình không à? Thôi chừng chuông bắn qua nha. Trời, nó yếu lắm luôn rồi đó. Đúng rồi, nó quá yếu luôn. Ui. Trời ơi, vậy mà không. À, két. Em headshot. Sao? Két 12k. Vừa mới chỉ là cái chuyện headshot. Két 12k tào lao quá ta. Rồi, dán nửa nghỉ nè. Sớm quá vậy là sớm quá. Bắn vậy mà không chết. Có những cái góc mà nó thấy cái đầu mình thấy cái chân nó. Lỗ. Lại cầm chiếc lựu đạn là ngon. Không có là thảy xuống là chết hết. Anh cầm F12k anh thục nó 4 viên luôn á. Nhấp nhả khó chịu.
Súng đam như cái quần què bực bội. Ừ. Slot đâu. Sắp nghỉ rồi. Vừa nói là hết game nghỉ luôn. Nhậu đã. Ừ, Giờ hết hết rồi. HRK Chipoti. Wow. Baby Shark tu du Baby Shark tu du. Mình ở tầng 3 ngon lắm rồi đấy. Ngon. Quá ngon luôn. Ngon rồi. Ham quá, lúc đó ham quá. Ham bắn anh cầm cái S12K đam nó lỗi quá. Mình không có mũ giáp. Ở đâu giờ? Thôi đi là lát lắm, em có chạy được với chỗ đó đâu. Vô lại đi. Giờ nói ok, win thôi. Nhìn chỗ nào mà đáp dù được mà không cần phải lặn dù á. Đâu có lặn dù được đâu, nó bị lát. Ừ. Rồi mọi người nghĩ sai. So far away. Đi đâu? Em nghĩ sai. Ờ. Bị tham bắn á. Chứ thôi à. Bắn từ từ là giết được rồi mà bị tham á. Hôm qua thì mưa. Qua mưa bự. Tham thử ra Dã chết. man. Chết nguyên team. Qua là Lia. Lia. mình không biết. Anh ngủ cho anh biết. Lia ơi. Lia ơi. Trời ơi, clear. Vậy sao quá, góc này sao quá nó không tới. Vậy mà ra từ trước luôn hả? Trời chứ sao. Chà. Giờ này bắt đầu thấy thích bắn em M16 rồi luôn. Mà sao bắn ngon mà. Búp rồi. Súng ngon hết. Mà giờ anh chỉ bắn barrel. Khi nào level 100 thì thôi. Ghê. Không barrel thì AK 2 cây thôi. Cách thì M4 thì PPZ. Có tay cầm đúng. M4 trong này nhiều lắm nè. Xin tay cầm. M4 trong này đầy em. M4 em cấp 72 rồi. Vậy mà AK cấp 2 mấy à? Không bắn luôn á. Tại không bắn thường. Thì làm bắn cái kiểu đầu game mình xuống nhặt được AK á. Ở đây M24 chấm á. Nhặt được AK xong là bắn. Bắn cái kéo đâu mình sao? Không em. Đưa em. Ok, em chạy lại chỗ M24. Cho luôn á. Xài đâu mà xạo. Đưa tay cầm đứng anh. Đợi ý à. Vâng. Trời. Dư 2 cái đuôi M4. Xin. Giờ thay đổi là đúng rồi đó. Gì em chọc quê anh. AK sờ ra. Cốp 6 ngoài này luôn nè. Anh rớt ở đây luôn rồi nha, ra đây lấy nha. Ra đây hết. Đâu anh vứt đâu anh vứt chỗ rồi. Ngay cái bậc thềm á, cái chuông bên phải mà ngay bậc thềm. Ok. Wow. Tìm được thì it's yours. Wow. Chấm nè. Xin. Hay. Ôm em thật lòng. Giống không? Em định hát cái đó luôn đúng không? Bye. Khi tàn bóng đêm, tôi sẽ đưa em thật xa. Ủa anh Thành bên kia hả? Anh Thành chắc nó mới về gì? Room đó làm gì đông rồi ta? Em Lúc nào nó không đông em? bằng đạn nè.
Nó mới dục xong. Có nè. Xạo quá. Băng đạn anh cầm nè. Mình mic lại coi. What? What? Đạn nè. Băng đạn anh giật ngay tấm chiếu nè, rồi lấy. Nghe lại giùm em đi, em không có quay lại đó. Không được thôi, bị đi tự đi lự. Thiếu chỉ với các băng đạn quẹt. Hả? Mới nói gì á? Thiếu gì mấy băng đạn quen đó. Chưa cấp 6. Hello mọi người nha. Xin. Bye. Ok bye. Bán bao nhiêu lại? 1 2 Ba 3 4 4 5 6 9 7 15 10. mỏi lưng quá ta. Rút việc ra massage lưng. Này mà đứng lên lưng á xong dậm phê. Trời ơi, thoát gì để điểm luôn. Massage lưng không? Không à, em chẳng biết làm gì hết. Chán vậy. Em cũng không còn biết nhiều đâu, em chỉ còn biết chỏng mông lên là được rồi. Em thích những massage lưng với lại quấy lỗ tai bằng tóc á. Mặc dù em biết cái quấy lỗ tai bằng tóc rất là hại. Quấy lỗ tai hả? Bằng tóc hả? Anh tưởng quấy lỗ gàng nhé. Thôi quấy lỗ gàng chịu không nổi. Phải ấy bằng chỗ khoe mắt chứ. No. Ê, có người. Đây quấy lỗ tai. Ấy đâm vào cái lỗ chỗ mắt á. Pẹt pẹt pẹt. Do khó chịu. Nguy hiểm lắm, con mắt không chịu hiệu quả. The fuck, ở trên Tam Bang có người man. Có hả? Phải không? Ừ, anh mới bắn đó nè. Ừ, 2 thằng rồi luôn. Một thằng qua rồi. Một thằng qua tới đây rồi. Ở đâu anh? Tới đây nè, chấm anh nè. Hả? Chứ bọn em á? Ừ, Mà nó bắn anh đúng không? anh bắn nó, anh bắn nó. Qua tới chỗ chấm của Thương luôn á hả? Còn 2 thằng trên này nè, còn 2 thằng trên này. Nó đi đánh vòng á, đi đánh vòng đánh anh nè. Ôi, nghe rồi, trong nhà. Qua đường thằng rồi. Gì không? Một thằng đi vòng để đánh anh nè. Có nha, nó qua đường rồi đó. Nó qua đường thằng rồi đó. Một thằng đi vòng đánh anh nè. Ôi trời ơi, sao lại bắn không hụt? Vậy lộn bắn không trúng. Có lùi đạn không Thương? Nó trong nhà này. Thằng bên trái yếu rồi đó. Ôi shit, sau lưng. Nó vô nhà thôi. Nó vô cứu vào trong nhà. Nó bắn em toàn trúng chân mà em chết luôn. Nó bị móc sau lưng. Rồi cứu xong rồi. Rồi xong. Cầm lựu đạn luôn. Mất dạy. Anh qua nè. Chạy luôn đi anh. Có thằng em bắn trước nhà. Mọi người đạn yêu anh. Anh không có hết rồi. Có anh trái cuối cùng nữa đúng không?
Má bắn vậy mà không chết. Nóng 2 rồi. Thôi. Dạ, bye bye. Thôi nghỉ. Đừng ráng. Hai game không kill. Tào lao thiệt chứ. Trái này. Nghĩ hả anh? Tụi kia nghỉ rồi, tụi nó nghỉ rồi. Ôi, đẩy lên rồi nè. Hai anh. Buồn quá anh ơi. Hồi nãy tưởng team anh còn sống, cắt súng rồi vô cho team up với anh bà. Anh có biết là em bay, clear anh hết Khao có luôn. biết là em bay dù em bấm F sớm để em đợi anh clear tem tụi nó rồi em xuống không? Cuối cùng xuống hello cái nó bắn em bay đầu luôn. Má cái thằng đeo cái đầu con ngựa. Không, cái thằng gì IS Đúng rồi đó. Walker. Đúng rồi đó. Một clip đạn giết 3 thằng. Bắn ảo như quỷ. Bắn ảo hơn chạy xè bắn. Đi rồi. Kìa. Anh vô anh bắn với thật với Quá Nhi kìa. Ủa, team đó có con Khánh rồi mà. Team bên kia kênh khác chết à? Hai em gạt rồi. Ui, còn nữa. Rồi xong gục luôn. Cao nghỉ cao, bắn đấy à? Tụi nó nghỉ rồi. Gọi là Anh bắn hơi mệt man. Nghỉ ngơi xíu. Chơi game này nó có sự gây cho người ta sự mệt mỏi man. Trời ơi, chạy nãy giờ chạy muốn nát cái bản đồ kiếm cây M16 không có. Hôm qua gặp một ngày xui. bị kẹt nút rồi, chết mẹ à. Bị kẹt nút đây. Trời ơi. Má bị choáng quá không nghe tiếng luôn. Ngáo đi về quê rồi. Buồn quá, hồi nãy có con kia bán số điện thoại mua cái 6789 mua không được man, trễ quá. Để làm cái gì? Mua số điện thoại 6789 đó cho nó Để đẹp làm. á. Trời ơi, gì mắt. Tất cả Cái gì tính vậy? hộ báo à. Không có cái số điện thoại thôi mà hộ báo cái gì đấy. Ui. 6789 không phải sang bằng tất cả nữa. Có đâu. Dăm ba cái số. Sống bằng tình cảm. Dăm ba cái số. Rồi có số gì 22 5 số 8. Rồi sau đây sao chàng ra đây hết rồi. Nói gì chạy xè nó nghe sao nó ngủ. Chàng ngủ thì ngủ rồi mà. Chạy xè cứ đòi cứ gạ chịch. Phải, Quá Nhi gạ người ta mà. Quá Nhi gạ người ta giờ. Giờ người ta đồng ý, Quá Nhi không chịu. Mấy cái gói kia khác nhau gì nha? Gói gì Thành? Sát cả với... À, cái đó mình không biết man, mình chỉ mua 30 đồng man. Có tiền trong game nhiều, có tiền trong game ít. Không mua mấy cái đó man, mắc quá. Mình mua 30 đồng. Ồ, Thành, mua cái Thành ghép qua anh Thành. Ồ vậy hả anh? Ừ. Hay, cái này ý tưởng hay nha. Anh giờ ngồi ở nhà chơi game không có tiền. Ủa anh stream nghỉ đi làm rồi hả? Anh Khao nghỉ làm hả? Nghỉ rồi. Anh Khao muốn làm streamer bởi vì anh Khao còn cái từ bỏ cái streamer luôn hả? Streamer full time luôn. Lên được 8 triệu đô. Một súp là bao nhiêu đô nhỉ? Một súp á. Tùy. Ê, premium nó khác nhau. Một súp là 2,5 đồng. anh Độ anh đang trong game, anh đang làm nghề gì vậy anh Độ? Đừng nói em anh đi buôn cần nha. Buôn cần thật mà. Anh đi buôn cần á, em vô làm cảnh sát bắn chích anh Độ. Cái premium nó khác nhau gì nha? Nhiều tiền hơn trong game chính thôi à. Đúng rồi. Này Còn cái trong đó là tôi không biết. Hồi lúc trước cũng tìm hiểu định mua trong cái game online tôi không biết, nhưng mà trong game offline là ông có nhiều tiền hơn thôi. Có tiền như sẵn đây. đó. Như đây. Hả? Sao anh Độ? Thua cần thì có bắt vào tù là được. Thôi, mua 30 thôi, hết tiền à, nhà nghe. Mua 30 thôi, đâu cần mua, tại vì mình đâu có dùng mấy cái gì đâu Thành. Chơi cho biết thôi chứ đâu. Yeah, đúng rồi. Giờ bây giờ không. Mua bằng gì nè, tôi chỉ em nào Khanh. Ủa vậy đâu đây?
Ủa, anh khao vô nào vậy? Khoan khoan, Thành mua chưa? Thành có tài khoản PayPal không? Vậy đâu rồi? Có Về đâu sao? vậy? Nè. Đó con đi, nhảy đi. Mua Khoan, trên cho mày- G2 ấy hả? Đúng rồi, là không phải ông Vậy mua khả luôn ở năng. trên Steam luôn. Vâng, Biết PayPal biết xong đúng không? G2A biết. Đúng rồi, Rồi nhắc mới nhớ. rồi xong trả tiền cho nó, rồi xong ông vô ông tạo tài khoản trên GTA đúng không? Tạo tài khoản trên đó xong hết trơn rồi ông vô ông chơi đi, rồi xong ông nói rằng PayPal á là ông không phải ông mua nó thổi tiền lại cho ông, cái thằng kia nó vẫn để cho ông chơi luôn. Hiểu không? Một team à? Hiểu, hiểu. Hai team. 2 team. Bắt đầu đi. Nó làm cách gì á? Rồi dậy đi Thành, giúp của anh Thành. Cắn AFK. Ok. Nhớ nhớ tạo tài khoản ở trên Rockstar trước rồi mới return nha cha, mới gọi tụi là nó lấy Yếu rồi, đó yếu lắm rồi, thằng mới bắn luôn đó. Làm vậy đi kìa anh Cao. Được MC. Tài khoản Steam có Facebook mới vào được nha. nhưng mà khi em qua chơi game đó là em phải tạo tài khoản trên Rockstar mà. Chứ em đâu có tạo tài khoản trên đó đâu. Anh Cao thử chứ anh Cao. Trời anh còn không có tiền để thử nữa mà kìa. Luôn là Nhật ơi. Tụi kia làm vậy rồi mà. Rồi xong rồi. Con. Hai team lần em. Con bên kho kia. Ui, bên này. Ui. Oh shit, Mẹ đổ lộn Cùng súng quá trời gạt rồi. luôn kìa. là mình gạt vào nó. Đâu có đâu, mình đâu gặp nó đâu. Mình bắn team kia mà. Đổ lộn súng rồi. Chán thật. Ôi bắn lên đầu mà không chết. Đủ mấy tầm láo thiệt chứ. Không. Quên. Pay up về down. Bùm, nóc nè. Ôi. Má bắn lên đầu vậy mà không chết đó xạo thiệt. Má đạn không, nó không có tính cái bullet tray ta. Quên là em tưởng đang coi mọi người trong game em bấm pay up pay down sao không có chuyện nhân vật. Pay down nữa thiệt. Thiệt chứ tại vì đang coi livestream hai người nè. Pay up pay down đó. Chuyển vào Cái quay này gì không coi có quay gì giáp. bắn không được. Dạ. Hồi nãy Nhật mua game nhiêu Nhật? 30 à, nhưng mua có 30 à. Trời ơi, Hạnh mua có 16 đồng à. Ô, sao được 16 đồng thế? G2A đó. Có Em chấm có- mua lộn đi à. Em có cái code hả? Em có code giảm giá hả? Đâu, em nó trong này nó chỉ cho mình code sau mình đăng, mình bỏ vô thôi. Ồ. Ồ, mua trên game flip hả? Không, Ồ. G2A thôi. Ủa xe đéo gì mình mua 30 đồng ta à? Ôi, Mấy cái game trên này cũng rẻ lắm nè. Bạn tôi không. Nhà thứ mấy ra? Này thứ 3. Định mua 10 game tặng mỗi người game này chứ. Ghê vậy. Có gì Tặng tặng anh, anh chờ em đây. tặng anh. Anh phải gì? Không. Khỏi tặng á, khỏi tặng á. Vậy là còn 9 người. Thôi 9 người không thích. Phải đủ 10 người mới được. Ê, Thành nè, Thành 10 nè. Nó đủ hả bo giật đâu Có vậy? rồi. Có gì sao mà căng vậy anh? Chơi game Nan được sao không? Ê Nhật, em return lại đi. Em return được mà. Ừ. Return nó bị bắt điểm, nó bắt em sao? Là sao? Steam em bị bắt là em bán đồ không được rồi sao? Vì có. Ủa vậy à? Nữa hả? Không có đâu, em return thôi. Tôi nó cho mình thời gian chơi thử mà. Em return đi rồi sao em qua cái web của Thành đó em mua. Chơi qua 2 tiếng kìa. Web nào Thành? Thành G2A á, G2A.com á. Ừ đúng rồi. Ok, lỡ thì mất công mới phải download lại này nọ nữa. Đâu có ảnh hưởng gì download đâu.
Anh trả tài khoản đó mà. Anh trả là cái tài khoản đó mà. Riskit vô chơi được dạ. tiếng nào chưa? Vô chơi được rồi. Vô Mấy chơi Đâu tiếng được xíu sao? mà. Vô làm cái Chưa sao, làm chưa cái sao, chưa làm chơi cái được trên 4 tiếng Nó là cho sao? mình mấy tiếng để chơi thử mà, return đi. Nó cho mình 8 tiếng. Ủa anh tưởng là À, 2 Chơi tiếng. game 4 tiếng, chơi 8 này 4 tiếng tiếng. hoặc là 2 ngày, 1 tuần hay 2 tuần ta. mới mới vô chơi thử cái mission cái cốt truyện đầu tiên hả? Ừ, Wow rồi. return đi. Return xong rồi vô cái đó mua sẵn mua luôn 2 gói luôn rồi gift cho anh gói. Không, Được có không, qua tụi game clip nó có 15 đồng, chấm 15 nè. đó 15-16 đồng đó là coi như là 30 rồi thấy không? Thay vì em mua 2 game thành ra mua, thay vì em mua 1 game thành ra mua 2 game. Thôi em Giờ Tạo giờ mua một game cái đó xong mua trong Steam rồi mà. tạo đức, Steam rồi mà. tạo đức cho con. Trời ơi. ừ. Tạo đức cho con nó mới ghê. Đúng kìa. Súng bên này quá chừng nè. Trời, chưa bao giờ thấy trên đêm không có trộm súng nào. Ủa, Có nào gần tôi nó đang chạy lập cộp. súng bắn đi. Trong nhà nè. Nó kế bên nhà tôi luôn nè. Gì chưa có súng được kìa. Bình xăng kìa anh, bình xăng với trái lựu đạn là nổ được nguyên bầy rồi. Anh nổ anh trước. Trong nhà này nè. Anh thấy thằng đang đứng như you don't see me, you don't see me. Má bắn bán thiệt à. Anh không dám lựa. Ôi trên lầu. Đi bụi rồi. Dồn góc đó. Dồn góc. Hay. Mỏi gà tha. Gạt luôn. Ở đây. Hi, welcome to my hood anh Cao. Má táp cái vô đầu chết luôn men. Ghê thiệt. Sao tụi này chưa biết nó gạt á. Giờ gạt không à? Nhà anh phải gần ấy đó, nhà anh phải thằng Khánh á. Trong nhà đó luôn á Khánh. Trên đầu đó. Đứng gần đừng em. Bắn trời kìa. Bắn trời. Vậy bắn gì thứ ghê vậy nay hay vì gì mà. Thế nên mình bắn yếu ta. Mệt đó anh ơi. Mở mắt. Làm thành tôi 4 thì đánh tôi được chest. Đi ngủ nữa ha. Y chang hôm qua luôn. Đói bụng quá, ăn cái rồi lên giấc tiếp lên không để suy nghĩ. Quá gì? Anh quá Nằm gì có thấy phim lúc luôn. nào cũng ăn bún. À, bún mọc hả anh? Bún cá. Bún tôm cá. Bún hải sản. Để nó nghe qua có câu chuyện hay lắm. Để chúc anh lên cho chút xíu lên bằng điện thoại nằm coi phim luôn. Rồi liên nó để take the rest cái anh lên. Bay lên luôn. Mà hết game mình nghỉ đi. Tôi cũng quải quá à. Miễn chơi game á. Hết game này em qua GTA em test thử rồi. Return đi cha, return lên đây mua, return dễ mà, ông lên return cái được rồi. Không cần xóa game đâu, chỉ là có cái mà Lên Steam á. Lên Steam refund. Return hả? Thì return được mà. Có là ông return là Nhưng mà cái tiền nó sẽ trở về vô Steam phải không? Ừ. Đúng rồi. Rồi sao mua kìa? Không được, cái là mắc đúng không? Phải không? You right man, you right. Mình phải tải cái Rockstar gì nữa hả? Đúng rồi, tải cái Rockstar, tạo tài khoản Rockstar rồi mình mới làm gì mới gọi tụi PayPal nói tao không có mua game. Đồ cái này hay nha. Trời ơi tôi chỉ tuyệt chiêu à. Đồ quá cái này kinh. Đúng rồi. Tạo tài khoản Rockstar để activate cái trò game đó xong rồi mình gọi lên tụi nó mình nói cái Rockstar đó mình phải tải download về hay sao? Đó cái app hả? Cái app không phải giống như cái app giống như tụi Battle.net vậy thôi cái nó kêu là cái gì
Giống như Battle.net với Origin vậy đúng không? Đúng rồi, nó cũng tựa tựa vậy thôi à. Của cái hãng đó vậy. Ủa? Battle.net. Thấy không, tôi qua bên kia tôi học nghề, tôi kia nó chỉ tôi men. Battle.net em chỉ có mua 2 tựa game thôi. Mà nhắc mới nhớ mình mua cái gì? Battle.net là có Cái Black Ops 4 á, mua cái loại đấy premium. Nè, mua chơi online, mua bằng PayPal, down game, lập tài khoản Rockstar, xong return game vẫn chơi được. Đó. Má, nó chỉ đàng hoàng nè. Battle.net 60 đô luôn mà. À nhập cái gì nhỉ? Cái Overwatch 60 đô luôn. Overwatch là 60 đô. Lập đồng bình thường á. Ủa mình phải gọi nó PayPal mình cancel hả hay sao? Anh nó sẽ gửi mail anh, hoặc là anh vô cái app ở trên điện thoại anh, nó mình cũng có đó, mình phải cancel, mình nói là mình bị mắc hay không phải mình sử dụng thôi, không cần gọi nữa. Trên Nói ra nó hỏi là có phải là là anh Khao có phải là người mua cái đó không? trên 100 đồng nó mới hỏi, thường thường trên là 100 đéo đồng là nó cancel cái đó Ừ. là anh được game ở trong cái app PayPal á, nhưng mà anh phải lập tài khoản Tức là nó hỏi mình xong mình bấm chữ đéo vô. Nó hỏi sao mà chị đéo. Ok. Nó hỏi mình đâu Team bấm chữ trong đéo. Paradise. Khao clear Khao clear kìa. Cho mình bấm chữ đéo vô. The fuck. Đeo đỡ đeo á. Cãi không á. Jesse nói là nếu mà chơi đông thì nó vô chơi nữa kìa. Ừ. Đâu vậy? Chat đâu mà thấy vậy? Nói bữa giờ mà. Chelsea nói bữa giờ mà. Jesse là ai? Đó, đu order mà ngủ rồi. Bên team bên Chelsea cũng chơi mà, thằng Nick đều chơi bên Chelsea mà. Anh Khao ơi. Ơi. Em chuẩn bị có 3 kill rồi. Jesse là con gái ăn trai vậy? Gái. Tên giống gái vậy. Gái. Đẹp lắm. Xinh lắm. Hay nha, đâu đâu nó cho em xem hình. Nó xinh lắm. Làm quen đi. Ở bên đây hả? New York. Đứng sau liên hoàng nếu trúng viên nào để tìm được. Wow, mới tìm ra được con nè. New York. Đường thằng. Ở New York á. Gần Quá Nhi nè. Mái hồng tóc ngố không? Đúng rồi. Hấp giờ. Rồi, xong. 2 kill ngọt xớt. Đứng xài bắn không trúng nè. Không thấy bóng nó luôn á, bắn đại. Quá hấp dẫn. It's me though. Mà cỡ thư sinh như là Thành này chắc hơi khó nha. Em thư sinh hả? Ừ. Tại con này nó sao? Sao đó, Chelsea nó bình thường thôi, nó có gì đâu. Biết điệt. Em biết gì đâu. Em biết điệt không, em biết chuyện ấy không, biết chịch không? Điệt đâu. Tại vì Chelsea nó dạng lắm. Chelsea dạng lắm. Quan trọng là em biết điệt và em biết chịch không thì nó được. Còn mà thư sinh là chói gà không chặt là không được đâu. Nói xong nghe nản lòng chiến sĩ quá vậy anh. Thiệt đi chứ. Thiệt mà. Mình nói trước cho bạn đỡ bỡ ngỡ mà. Cái gì mà hồi nãy mà đang bắn ở dưới mà coi livestream trên Thôi, này, được cái rồi. gì mà thả tính liên tục. Được rồi. Tại Quá Nhi này rượu rê con ta xong giờ con ta không chịu. Dập Quá Nhi em. Đấm muốn vậy đi thôi chế đâu. Lâu lâu muốn tìm lại giới tính rồi. Trời ơi, làm giá. Cái gì nữa? Để đi em gọi anh về em nhớ anh được không? Quá Nhi im ru luôn, hết biết nói gì luôn. Dạo này giá tăng như ta. Có gì nói trong bụng nói tôi chơi tơ chứ bộ, rồi cái vụ tôi má ơi. Không, tôi còn chinh. Anh còn chinh đó em ơi.
Anh còn Trinh em đừng dụ em ơi. Trinh lỗ đít đó Trinh. Anh Đồng Trinh. Anh còn Trinh mà Trinh anh nằm lỗ đít. Kìa, khoai to chú Đạt kìa. À. Gặp hoài luôn á. Nó hay nhảy bootcamp á, nãy giờ được gặp nó mấy lần. Chỉ nhảy vô đấy gặp tụi nó rồi sao vậy? Cái team đó là cái team em nói anh đó quá Nhi chơi mà ngồi thủ trong nhà kiểu Cái team khoai to á hả? đúng rồi. Các bắn khác nhau. Tôi nói mọi người cách bắn khác nhau. Mình bắn hay ấy, thì mấy đâu sợ tụi mấy tụi nhà. Mấy bị đợi bị động bắn thôi nhằng mình. Mà tự nhiên mà mình vô trong nhà, mình đang chạy bo, mình vô trong nhà mình set up đủ nhảy cái nó bắn đùng. Trời tay Mình chết. vậy thôi. Gặp mình thấy thằng nào đang chạy ngoài bo trong nhà tụi. Mà mình vẫn tạo ra tiếng động rồi chứ mình bắn từ xa chứ đâu có bắn vậy đâu. Trời Có ơi, ai lấy giảm thanh ai rồi Không em. anh sẽ ngồi im như con chim. Cấp 4 dư à? Rồi anh thấy luôn rồi, đủ mẹ what do you do? Bây giờ you see me? Yes, he see you. You see me? Dạ. Tôi đang để cái súng của tôi trên bus. Tôi táp tất cả. Biết tại sao quá bao nhiêu này vẫn dở không? Tại vì giờ cái gì trong cái lòng bị gì nè? Cái lòng Tôi bị quấy rối tình dục biết chưa? đúng rồi, đó bị quấy rối tình cảm bị chết xì lên luôn. Nói đây nó nghe hết, nó đang còn trong này á. Bình thường mà. Mình nói chuyện mình đâu có nói xấu đâu. Đủ Nó thằng bình cắt thường hả? mà. Tại vì ngày mai Chelsea muốn cũng lên coi. Quăng cái cốp giữa đường này. Ok. Giữa đường luôn nha. Làm Dụ dỗ con ta mở lòng thì lại không chịu. Thứ gì? làm quá gì bị bồn chồn bây giờ bắn không được men. Làm good nãy giờ be stream của anh Quá Nhi nãy giờ ngồi nghe cứng luôn. Nghe là tôi cứng nổi óc rồi đó chứ. Nghe mà lấn hết trơn. Lấn rồi chưa lấn mà tôi cứng rồi đó. Ngóc lên rồi đó. Thấy nó luôn nè, thấy luôn à. Thấy luôn nè. Xin lỗi anh. Ngay chấm nè. Rồi em bắn vụ chỗ quay lại không? Nó mới đi qua luôn. Em mới chạy góc chéo nè. Chạy góc chéo bắn vụ nè. Chúc anh cao không? Ừ. Em chạy góc chéo vụ cho anh cứ đẩy em đó đi. Kỹ nha. What the fuck? Sát cao à? Má bắn vào hộp. Mẹ nó giờ mới khó chứ. Trời ơi bên đây nữa. Oh shit. Bắn nó vậy mà hụt mới cay cú. Nó thấy bộ nghĩ là vừa rồi đó, bắn như cứt. Trời đủ má. Chửi. Việt Nam à? Không, đó là what's up you Vietnamese fuck up. Bắn cái đó mà hụt men cay thiệt. Tại sao mình bị chửi mà cười? Tại vì tiếng Anh Ủa, 2 tem hả? Ủa? Mình chửi lại mà, mình chửi lại fuck. Ủa nó tự chơi nhau hả? Nó tự bắn nhau hả? Đâu phải 2 team đâu. 2 team. Không, mới đầu nó tự. Ngay gần anh nè, cái núi gần anh luôn nè. Nó xuống anh nè. Trên đầu anh nè. Này nó giỡn hả ta? Tụi nó giỡn hả? Nó giỡn nha. Nó chửi, nó giỡn gì? Không, thấy nó bắn team đó mà. Như đây, như đây. Hả? Bạn nhớ cái vụ Nó còn nón giáp không? Sao đó? Còn nón anh. Không Còn quyền nhớ nha. cái vụ Ít lời rồi luôn. cái vụ mà mình bắn xe thằng kia nó chỉ phá phất ấy, con nghe không?
Tôi nghe Hay tôi sao? chửi á. Tôi nghe không? Thằng nào? Hôm bữa bắn PUBG á, thằng kia đi qua cầu mình chửi bắn á. Nhớ. Bắt chửi phát. Có máu nước cho anh, ba lô ba nè. Ra. Cần giáp. Này, để mình... Ui, Còn sát thằng kia nữa. hướng dẫn ngoài. Dùng để Rồi, đăng đi nhập vô. server runtime. Ủa mà sao nó không giết anh ta? Nó không biết anh nằm đó. Ủa mấy cái này là mình bỏ vô đâu ta? Nó có hướng dẫn á em. Nè giáp nè, giáp nè. Giáp Có nè. rồi, có rồi. Giáp 2 luôn á. Có. Hình như đao 2 phao hay nhiêu á. Thấy nãy anh đọc Em sơ đang sơ. có file đó rồi. Đọc sơ sơ hình như 2 phao. Đao 2 luôn mà, 2 file luôn. Bắt đua xe ở Cái file kia là Gạch đâu Giá rồi? dùng thẳng thang đại pháp không thoát khỏi. Nó bằng dở dở mấy nó Với, bắn vậy mà không trúng. thêm một file try Google. Cách cài đặt ấy. Quan trọng. Toàn kiện băng đảo quá. Đó là cùng một team á mà nó giỡn nhau thì sao nó bắn thằng kia. Giỡn hay gì á. Ủa mà nãy nó bắn nóc nhau luôn á trời. Ừ. Chắc tin được. Get dog. Giải nén ga sẽ được 2 folder. Giải nén ga hả? In zip em. Ok. What? Raw opener. How to unzip. Lê Hoàng Lam là hết. Dạo này gom nhiều người lạ lạ không nè. Ơi trước mặt em ơi, trước mặt anh nè. Khu nhà anh. Không không, trên núi nè. Nó chạy xuống bờ hen rồi. Mua lựu đạn không anh? Cô ghé vàng lai. Xe ở Gạch Giá bị bắt. Một rồi. Hai thằng đó nữa, có hai thằng等tầm. Ui. Chạy đây rồi. Còn thằng đâu bắn hoài ta? Còn thằng trong khói em. Win luôn. Còn bò lại cái cây anh. Trời ơi, bắn cái gì vậy trời. Yếu lắm luôn rồi đó. Bên trái cái cây em, phải bên phải cây rồi. Trời lựu đạn vô em, có lựu đạn mà không trời. Sao quá. Lựu đạn trái bên em á, coi chừng. Nó còn cái khói á.
bắn tào lao được chứ. Sau lưng nhà. Ủa sao Raw nó gam được ta? Trời ơi, nằm văng bút chỉ luôn. Dân game luôn rồi. Ui vãi thế. Ủa văn game Ờ, game gì game gì bị băng? Không phải kìa. Game PUBG. cùng đào Mà ai còn tài khoản what the fuck á, tên gì với em PUBG á, người ta gọi là what. Có dư em ơi. Dữ à? Không có, không có. Bá đổi phát luôn mà. giờ lớn rồi. Hả? Sao? Em chơi ở nhà hả? Dạ, nhà Giờ cứ livestream quá nhi 5 xem. Đụng má bao Mày bo, mày bo. Phim. Nguyên Bye. team. Bye mọi người. Ok. Bye anh. Bây giờ Đây lên Ok, good night. Good night. See you later. See you later. Lấy nãy giờ làm sao mình ném nó ra không được ta? Ném bằng cái gì ta?